động vật phổ biến. Chó. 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 Chó rất hiếu động nên thích đuổi bắt bóng. Lợn. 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 Lợn ăn cám đựng trong máng. Thỏ. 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 Thỏ rất thích ăn cà rốt. Chim. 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 Chim mẹ thường kiếm mồi về mớm cho chim non. Chó. Chó. Lợn. Lợn. Thỏ. Thỏ. Chim. Chim. Con. Cụ. Thì con. Cụ. Thì ới. Vì. Và. Các hành động. Bò. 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 Bò trên cỏ rất thú vị phải không nào? Ngồi. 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 Bạn ấy đang ngồi ở trên ghế. Còn bé thì sao? Ôm. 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 Ôm là một cách để chúng ta thể hiện tình cảm với nhau. Uống. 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 Bé có thích uống nước bằng ống hút không? Bò. Bò. Ngồi. Ngồi. Ôm. Ôm. Uống. Uống. A. A. Bờ. A. Ba. Huyền. Bà. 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 Bờ. A. Ba. Ngã. Bã. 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 Bờ. A. Ba. Ba ba. Ba ba. Từ có chữ A. Ba. Bà. Bá. Bả.
Bã. Bạ. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Ồ, đúng rồi. Ngồi. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Bé làm giỏi quá. Uống. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Chuẩn rồi. Bò. Bé hãy chỉ vào. Lợn. Thật tuyệt vời. Lợn. Bé hãy chỉ vào. Thỏ. Thật tuyệt vời. Thỏ. Đâu là ôm. Bé giỏi quá. Ôm. Bé hãy chỉ vào. Ới. Hoan hô. Bé hãy chỉ vào. Và. Chuẩn rồi. Giỏi quá. Bé đã hoàn thành xong bài học rồi. Bé đã giành được một sticker. Hãy tiếp tục học để sưu tập thêm nhiều sticker nhé.